Kia có chú bộ đội, chắc là người tốt, hoàn cảnh của mẹ không để mang con kia theo được, chắc mẹ phải gửi con cho chú. Mẹ xin lỗi con. Khi nào mẹ sẽ về tìm con nhé. Mẹ xin lỗi con. Sao chỗ này vắng vẻ thế này, sao lại có đứa bé con nhà ai ở đây nhỉ? Mẹ nó đâu nhỉ? Ở đây vắng vẻ này chẳng nguy hiểm lắm à? Có ai ở đây không? Có ai ở đây không nhỉ? Ôi, chả có ai ở đây, sao lại để đứa trẻ ở đây nhỉ? Con ơi, bố mẹ con đâu? Sao con ở đây? Hả? Bố mẹ con đâu? Hả? Con ai mà xinh xắn thế này mà không thấy người lớn ở đâu nhỉ? Chỗ vắng vẻ này. Xem trong này có gì không? Nơi vắng vẻ, mấy đứa trẻ này. Có tờ giấy à? Làm ơn ai thấy đứa trẻ này thì hãy mang về nuôi giúp tôi. Xin lỗi, tôi không có đủ khả năng để nuôi đứa bé. Tên tôi thường gọi là bé Gạo. Bé sinh ngày 13 tháng 12 2023. Ôi, con mẹ con bỏ con ở đây à? Bây giờ làm sao nhỉ? Tính kiểu gì được? Thôi, mình phải bế đi hỏi quanh đây xem con nhà ai. Con ngoan nhé, chú bế đi, con đi tìm xem nào, hỏi quanh đây xem mà có ai biết con ở đâu nhé. Có ai ở nhà không? Đây có hai bố con này đi đâu đây? Chào ông. Ông ơi, ông có biết đứa trẻ này con nhà ai ở đây? Nãy cháu đi qua kia chỗ vắng vẻ thấy đứa trẻ ngồi ở đấy một mình. Ông ơi, không biết là con nhà ai, cho anh đây hỏi ông nhưng mà có biết con nhà ai không? Cái này thì ông cũng không biết được, vì là khu vực này thì không thấy có con cái nhà nào đứa trẻ này đâu mà. Thì cháu thấy ở đâu? Đấy. Cháu nãy đi qua đoạn đường kia vắng mà thấy một mình ngồi ở đấy. Cái này thì ông cũng không biết, thì bây giờ thế này nếu mà cháu gặp đứa trẻ như thế thì hiện nay là không biết con cái nhà nào thì cháu đem ra khu vực chính quyền địa phương đi để xem con cái nhà nào thì người ta hỗ trợ. Vâng. Nãy cháu qua đấy cũng thấy đấy, nhưng mà có trong túi có tờ giấy. Rồi cháu làm ơn làm vợ cháu đi xem, tìm xem là người thân của đứa bé nó như thế nào, gặp của ai.
Đây là bác không biết đâu. Vâng. Vâng, cháu Nhá. cảm ơn ông nhé. Rồi chào cháu. Chào bà. Bà ơi, bà cho con hỏi, bà ở đây bà biết đứa trẻ này con cái nhà ai không? Đứa cháu này ở khu này không có đứa cháu nào như thế này đâu. Thế ạ. Vâng, cháu cảm ơn ạ. Anh ơi, cho em hỏi, anh có biết đứa trẻ này con nhà ai không? Cái này không gặp bao giờ đâu, từ đây chưa thấy có ai có đứa trẻ này đâu. À thế ạ. Vâng, vâng, em cảm ơn anh nhé. Không có gì. Còn công an đây rồi. Em chào cán bộ ạ. Vâng, mời anh ngồi. Anh đến đây có việc gì không ạ? Báo cáo cán bộ là tôi hôm nay trên đường về có qua một đoạn vắng thì có thấy cháu bé ở đây, thì không biết là con của ai, thì tôi cũng đến đây để trình báo và nhờ các cán bộ là điều tra xem hộ đứa bé này là con của nhà ai. Tôi cũng đi tìm quanh mấy nhà ở đấy cũng có hỏi, nhưng mà hỏi ai cũng không biết là cháu bé này là con của ai ở quanh đây. Ai cũng bảo là không quen và cũng không, ở khu này không có cháu bé như thế này. Thì cũng mong nhờ cán bộ điều tra tìm giúp hộ bố mẹ của cháu. Thế anh gặp cháu bé trong hoàn cảnh nào? Dạ vâng, trong lúc tôi về là thấy cháu đang lang thang một mình ở đoạn đường vắng ấy, thì tôi cũng nhìn xung quanh chẳng có ai, mà tôi cũng có gọi nhưng không có ai. Thì lúc tôi có thấy một cái túi quần áo và tôi cũng gọi không thấy ai, tôi lục vào túi thì có thấy có tờ giấy. Một cán bộ xem. Thế anh mới xuất ngũ về phải không? Dạ vâng ạ, tôi cũng vừa không được xuất ngũ về địa phương này. Anh có giấy tờ tùy thân gì không? Em có. Em kiểm tra lại xem. Theo thông tin kiểm tra như thế là đúng rồi, anh vừa xuất ngũ về địa phương. Đồng chí nhìn xem cháu bé có nhận ra là con cái nhà ai ở quanh đây không? Tôi chưa thấy đứa bé nào như thế bao giờ.
anh kiểm tra lại trong cái tờ giấy này hình như có cả họ tên ấy, không là anh thì kiểm tra lại xem. Những thông tin của cháu bé này ở địa phương tôi quản lý là không có, chắc cháu ở nơi khác về đâu. Vâng, tôi cũng vừa xuất ngũ về địa phương, trong thời gian đi cũng khá lâu nên tôi cũng về, tôi cũng chưa nắm được tình hình ở địa phương. Nay tôi gặp đứa bé trong tình trạng như thế thì cũng mong cán bộ điều tra giúp tìm cho cháu lại bố mẹ của cháu. Đồng chí lấy giấy bút ra ghi thông tin của cháu bé mà. Trong thời gian này hướng cháu bé chưa tìm được người nhà, hướng của anh định giải quyết như thế nào? Thực sự bây giờ tôi không biết là làm như thế nào. Cũng muốn đến đây cũng là nhờ các cán bộ để xác minh và tìm lại bố mẹ cho cháu thôi. Trong trường hợp như thế, đồng chí cứ để lại cháu bé cho chúng tôi để gửi vào trại trẻ mồ côi. Như thế thì cũng bọn cháu quá. Thì trong túi quần áo của mẹ có tờ giấy là cũng ghi lại là mẹ sẽ quay lại tìm. Nếu mà bây giờ các đồng chí cho cháu vào trại trẻ mồ côi thì sau này mẹ quay lại tìm là không biết con ở đâu. Nên là cứ để tôi trông cháu một thời gian. Thế điều kiện của anh có đủ đảm bảo để nuôi dưỡng cháu bé an toàn không? Vâng, những cái việc này tôi sẽ cố gắng hết sức có thể để lo cho cháu. Các đồng chí cứ yên tâm. Thôi bây giờ này nhá, tôi tạm thời giao đứa bé cho anh lấy về nuôi dưỡng. Còn cái tờ giấy thông tin của cháu bé thì tôi sẽ giữ lại để điều tra. Trong quá trình anh nuôi dưỡng thì anh phải đảm bảo tất cả về mặt pháp lý. Nếu mà có sai sót gì anh phải hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật. Vâng, em cảm ơn các cán bộ cũng đã tin tưởng tôi và giao cháu cho tôi nuôi dưỡng. Thì cũng rất là mong cán bộ thì sớm ngày điều tra và xác minh tìm lại được bố mẹ cho cháu. Tôi mới nói như tôi cảm ơn hai đồng chí. Vâng, tôi đã lưu lại các thông tin của anh vào máy. Trong quá trình nuôi dạy đứa bé có gì vướng mắc hay là có thông tin thì anh cứ báo cáo lại với chúng tôi. Vâng ạ. Cảm ơn cán bộ. Vâng, anh có thể đưa cháu bé về rồi. Dạ vâng, chào cán bộ ạ. Vâng, Mình áo về nhá. Chú nhá. Em chào cán bộ. Bây giờ tôi giao cho đồng chí tìm hiểu về cháu bé, xem thông tin ở những xã lân cận của cháu bé này không. Đồng chí làm cho tôi càng nhanh càng tốt. vâng. Nhưng mà không biết là hoàn cảnh của anh vừa rồi, không biết là hoàn cảnh gia đình như thế nào. Hôm nào anh em mình phải vào kiểm tra thăm xem là gia đình có điều kiện như nào, liệu có nuôi dưỡng cháu bé có đảm bảo cuộc sống hay không. Vâng. Quán ơi, Có cái gì đó, giờ mua gì đó. có sữa không? Có sữa này. Cháu một sữa nào? Vào đấy lấy gì rồi lấy? Lấy nhặt đấy. Ồ, sữa. Lấy sữa đi. Đấy, của cháu hết bao nhiêu tiền rồi? Cho cháu cái túi đấy nhé.
hiểu công điểm gì nhá. Tại mình nó cộng điểm của mình ấy. Bài của mình nó cộng điểm. Cảm ơn nhá. Đây đây lấy cái gì vào đấy không biết. Lấy gói này á. Gói này con ăn nào hết. Sẽ ngon không? Đến mảnh đất của chú rồi, lâu không về cũng không có gì thay đổi. Thế là cháu đi theo chú là thấy vất vả rồi, nhưng mà cháu yên tâm, chú sẽ cố gắng để lo cho cháu hết sức có thể chú làm được. Rồi đêm nay chú cháu mình ở tạm đây á, còn đứng đây nhá, để chú dọn dẹp. Tối nay chú cháu mình ở đây. Con gì đấy? Con ngồi tạm đây nhá. Đây, con vào đây. Con vào đây. Đây, con đây. Sữa nhá. Để ông đi dọn dẹp tối nay. Con ngồi đấy nhá.
Con chơi ở đấy nhá. Dạ ơi, cháu chơi ngoan đấy nhá. Chú xếp giường không tí nào. Vào đây nha, không phải ngoài đấy nữa. Cháu ơi, đi, chú cháu mình vào trong. Chú giải cái kiếu cho nhá. Đấy, lấy cái này vào, con cầm túi đồ của con. Con đứng đây không à? Chú giải chiếu cho con nhá. Đến đây. Đó, để chú chiếu nhá. Đó, đứng ra đây để chú giải lại cái này nhá. Còn chú cháu mình bên này tạm đây con nhá. Ở đây ha, để chú lấy. Chú cháu mình bên này ở đây tạm đã nha. Mai chú mới đi kiếm cây về làm nhà mới cho chú cháu mình ở nha. Còn cái nhà này chắc không ở được lâu đâu. Đấy, ngoan. Mai chú làm nhà mới để chú cháu mình ở. Đây nhá, để chú lấy nước về để nấu cháo ăn nhá.
nhé. Rồi chứ. Rồi lấy xong nước rồi cho cháu về nấu cháo thôi nhé. Đây để chú đi nhóm bếp để nấu cháo nhá. Nước sôi rồi, chú đi pha cháo cho cháu nhé. Pha cháo vào ăn nhé. Muốn nổ cả cái. À đấy. Nhé. Ôi dồi, giỏi thế, tự xúc được á. Chú bón nhé. Ôi dồi. Này, xúc ăn đi. Rồi, chú cháu này ăn tạm á nhỉ. Chú nhìn cháu thật là đáng thương. Nhìn cháu chú lại nhớ lại cái hoàn cảnh của chú ngày xưa, cũng tương tự như hoàn cảnh của cháu bây giờ. Sao cũng dậy gì à? Sao cũng dậy gì à? Sáng rồi nhở? Dậy thôi. Dậy ăn sáng nhé. Con đói chưa?
sau đó múc sữa nhé, các bạn nhé. Đấy. Bóc một sữa. Đây đói có ăn được bánh này nhá. Để chú đi chắc hôm nay chú cháu mình chú phải làm lại cái lán cho nó cố định, không mùa mưa sắp đến rồi cháu mình cái lán này chắc không ổn. Anh chơi ngoan nhá, chú ra kia chú nắm rồi đâu có che, đi mua chú đi chặt. Anh chơi đi nhé. Chào chị nhé, chị làm cỏ ngô à? Dạ vâng ạ. Việc gì ông anh? Tôi hai chú cháu đang tôi đi chặt tre làm nhà nhưng mà có đứa cháu nhỏ quá, bé nó đi theo chặt thì tội nó quá. Thì chị thấy chị làm cỏ ngô ở đây gần đây ấy, thì chị lâu lâu chị để ý hộ đứa cháu của tôi với. Thì tôi đi chặt tre về làm nhà. À, dạ vâng ạ. Vâng, thế thì em làm ở ngay đây, thế tí nữa em lâu lâu em ngó nó cho. Thế anh cứ đi chặt tre đi. Lâu lâu ngó hộ cháu nhé, đây cháu chơi ở đấy. Tôi chặt ngay đây thôi mà. Vâng vâng. Thế anh cứ đi đi. Giúp tôi với nhé. Vâng vâng.
chặt chẽ về nóng hả con? Nóng không? Cơm buồn mẹ để bên hay mẹ ăn hay ngồi yên
mà giỏi thế. Lấy nước ra cho chúa.
Ở kia có đồi cọ không biết của nhà ai. Đi hỏi xem đó. À, ở kia có chị đang làm gì, mình lên hỏi xem cái đồi cọ kia của nhà nào. Em chào chị ạ. Ôi, bưởi đang đẹp này sao lại chặt phá đi này chị? Vườn bưởi nhà chị không nên nên là chị chặt đi để chuyển đổi cây trồng mới thôi. Chị ơi, em đang làm nhà ở ngay đây này, ở gần vườn nhà chị. Em thấy cái đồi cọ của ai ở kia đẹp ấy, em muốn lấy một ít về lợp nhưng mà không biết là của nhà ai, chị có biết không? À, cái đồi cọ ở trên kia là của nhà chị đấy. Chú định mua à? Vâng, em đang bảo mua một ít về em lợp nhà để chị để lại cho em một ít. À, hôm nọ anh chị cũng chặt được một ít để ở nhà ấy. Hôm nọ có người dặn lấy nhưng mà chưa thấy họ tới lấy. Nếu mà chú lấy thì anh chị để lại cho. Có thế được thế thì tốt quá chị. Thế chị tí có thể bảo anh lấy ra nhà hộ em được không? Nhà em ở ngay đây vì em lại vướng cháu nhỏ ấy. Em có 2 chú cháu ở với nhau, bỏ nó ở láng ở nhà thì không được mà đi theo thì không lôi được về ấy. Chị bảo chồng chị lấy ra hộ em với nhá. À, thế thì được, tí nữa chị bảo anh chở ra cho chú nhé. Vâng, thế thì em cảm ơn chị. Thế chị làm đi nhá. Chiều bảo anh lấy ra hộ em với. Bây giờ em về làm nốt chú về nhá. Vâng. Em cảm ơn chị nhé. Ừ. Rồi, làm gì ấy? Lấy nước cho chú uống á? Hả? Lấy nước cho chú á? Có nước đâu. Chơi ngoan nhá, để chú làm nhé. Ôi dồi, đồ cẩn thận nhá. Đi đâu ấy?
Chú đang lợp nhà để cho mình ở. Con chơi ở đấy ngoan nhá. Để chú lợp tí nữa chú xong chú xuống với nhá.
Không đến gì phải không? Không đến Con đi đâu đây? Bảo Thượng phải không? Đến nhiều không? Trân Quang. Đúng. Vinh dự quan phượng Sơn Trân Chắc hơn 7 lạng rồi. À nhầm. Gần 8 lạng rồi được không anh? Gần như chị. đấy là cái quy thôi. Đi thôi, chầm mặt bé. Còn ghe này. Có xúc xích à? Vâng vâng. Chăm giống mẹ. Không giống ngày xưa nữa rồi, nó đập đi xây lại. Của em bao tiền chị ơi? Của anh là 105.000 tiền thịt, em lấy 100.000 với cả cái gói này 60.000 nữa là 160.000. Em bé ăn xúc xích à? Gạo cấm. Bây giờ mua nó hàng thấy dễ rồi. Chỉ miếng là Rất là đồng phận mình nhiều mà con không có lời. con này tiền này. Hai em bé nha. Hai em bé nha. Một khi đau cắn thì nó phải là phương thức Ok, bye bye. Xích con nào nhé. Cháu đây chơi nhá, chú đi nướng thịt để thì chú cháu mình ăn tối nha. Năm mẹ nhà ta đường nhau na ba là nó hấp ba quay. Đây, chín rồi. Đồ ăn của mình chín rồi. Đây. Ôi trời ơi, con ăn thế nào? Đây. Ngon quá. Ngon quá. Ngon quá. Ông xé nhé. Ông xé cho con nhé. Ôi trời ơi, ngon thế. Chú cháu mình cùng ăn nào, ăn tối nhé. Chú mời con. Chú mời con nhá. Này. Chú mời con nhé. Đây này, ui này. Con ăn cái đấy á? Cái này ngon hơn á? Gọi gì á? Hai chú cháu mình lấy cái khác phải ăn nhỉ, hôm nay ăn tạm đã nhỉ. Wow.
Con ăn đi, đúng không ạ?
Chú ơi, em làm gì? Chú đang làm nhà. Chú đang làm nhà. Chú đang làm nhà, cháu mình ở sắp xong rồi, con ngoan nhé. Làm giường thì lên đây ngồi nhé. Giỏi lắm nhỉ. Cháu đừng nhắm lên đấy nhé, đứt chân nhé. Ôi dồi, con có cái cọng bay hả? Đây mà. Em làm gì? Chú đang làm giường. Để tối. Mối đốt à? Mối đốt con á? Con mối hư thế á? Đây chơi, con chơi ngon nhá. Đấy. Không được ra ngoài quá, bị rơi ngã đấy nhá. Đấy, con chơi đấy, con ngồi. Nóng không? Bây giờ nhom nhòm nhòm. Rồi.
Trường hợp của anh Kiên là tôi giao cho anh là điều tra về bố mẹ của cháu bé, bây giờ kết quả nó thế nào? Tôi cũng đã điều tra nhưng mà chưa có thông tin gì về bố mẹ của cháu bé. Thôi thế được rồi, bây giờ tôi với anh cũng tiện công tác qua đấy. Tôi với anh ghé vào xem cuộc sống của hai chú cháu như thế nào. Thôi thế được rồi, bây giờ tôi với anh đi. Vâng. Rồi, đây nè. Đúng rồi. Bây giờ nó dọn chứ nhỉ? À, tình hơi nặng. Đúng rồi đây, bên này, nhìn bên này không? Rồi. Ok. Ok. Đẹp. Đẹp luôn. Cái này không vừa đâu.
về rồi á. Đấy, đút vào đây. Đút vào đây này. Ra rồi. Đứng dậy để chú đút tôi này. Rồi. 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 Ôi dồi. Hộ chú á. Giỏi thế. Ủa, à mắc à? À được rồi. Đấy, con chơi đấy nhá, để chú nhắc vào nhá. Chào anh nhá. Ô, em chào hai anh. Vâng. Em mời hai cán bộ đi vào nhà nhé. Chào à. Chào bác chưa? Chào bác chưa? Chào bác. À, giỏi lắm. Con ngồi vào đây nhé. Con ngồi vào đây để mời hai cán bộ ngồi. Dạ lùi vào đây nhé. Để cho bác ngồi uống nước nhé. Em mời cán bộ uống nước. Hai chú cháu còn chưa sắm sửa được, không có cái cốc, cán bộ không dám. Tình hình cuộc sống của hai chú cháu dạo này thế nào? Có khó khăn vướng mắc gì không? Vâng, thưa với cán bộ thì hai chú cháu cũng vừa hoàn thiện được cái nhà, có chỗ để che nắng che mưa. Còn 1-2 hôm nữa thì tôi làm thêm cái nhà bếp nữa thì mới có chỗ nấu nướng để hai chú cháu sinh hoạt. Nó hơi lâu một tí thì còn vướng cốn, nó còn nhỏ, cứ vừa làm lại vừa để ý vừa trông cháu. Thế cán bộ. Đấy, em cho em hỏi cán bộ thì từ hôm em nên báo cáo cán bộ với trường hợp của cháu bé thì có nhờ hai cán bộ là điều tra tìm hiểu xem là có thấy được bố mẹ của cháu chưa, có thông tin gì của bố mẹ cháu chưa. Thì trong thời gian qua chúng tôi cũng điều tra và tìm hiểu bố mẹ của cháu bé, nhưng mà vẫn chưa có thông tin gì về bố mẹ của cháu bé cả. Nói chung cháu bé đến tuổi đi học, anh lại một mình nữa. Theo ý kiến của tôi này, anh cứ đưa cháu đến trường đi học, xong là chiều anh đón, còn mọi thủ tục giấy tờ để chúng tôi lo cho. Vâng, nếu được như thế thì tốt quá. Thôi em chẳng biết nói gì hơn, chăm sự nhiều hai cán bộ. Điều kiện của hai chú cháu chúng tôi sẽ tạo điều kiện giúp đỡ để làm thủ tục giấy tờ cho cháu được đến trường đi học. Được thế thì tốt quá. Chúng tôi chỉ qua đây không tiện ghé vào xem hai chú cháu xem cuộc sống thế nào.
Giờ tôi cũng có tí việc, tôi xin phép chúng tôi về. Vâng ạ. Thôi, chào hai chú cháu. Chào cán bộ. Chào nhé. Chào em bé nhé. Điều kiện của hai chú cháu khó khăn, anh giúp đỡ tạo điều kiện làm thủ tục giấy tờ để cho cháu sớm được đi học. Vâng.